Xin chào các bạn nhỏ. Mình là máy bay của Vietnam Airlines, hãng hàng không của Việt Nam. Máy bay là phương tiện giao thông bay trên bầu trời, giúp con người đi lại nhanh chóng đến nhiều nơi xa. Để bay được trên bầu trời, mình có một cấu tạo đặc biệt. Ở giữa là thân máy bay, đây là nơi hành khách ngồi và cũng là nơi chở hàng hóa. Hai bên thân là hai cánh máy bay rất lớn. Nhờ có đôi cánh này mà mình có thể nâng lên và bay trong không trung. Dưới cánh thường có động cơ. Động cơ tạo ra lực đẩy rất mạnh giúp mình bay nhanh và bay xa. Ở phía sau là đuôi máy bay. Bộ phận này giúp mình giữ thăng bằng và bay đúng hướng. Phía trước là buồng lái, nơi các phi công điều khiển máy bay bay trên bầu trời. Máy bay có thể bay rất cao và rất xa, chở nhiều hành khách đi du lịch, đi công tác hoặc thăm người thân. Ngoài ra, máy bay còn vận chuyển hàng hóa đến nhiều nơi trên thế giới. Khi tham gia giao thông bằng máy bay, mọi người cần thực hiện đúng hướng dẫn của tiếp viên, thắt dây an toàn và giữ trật tự để chuyến bay được an toàn. Máy bay giúp con người kết nối các thành phố và các quốc gia, làm cho việc đi lại trở nên nhanh chóng và thuận tiện hơn.